Bạn có bao giờ cảm thấy thời gian như chạy đua với bạn không? Mỗi sáng bạn thức dậy và tự hỏi, hôm nay mình sẽ làm gì? Nhưng rồi bạn lại lướt điện thoại, xem video hài hước và bỗng chốc đã trôi qua 1 tiếng đồng hồ. Thời gian là vàng bạc, nhưng sao mình lại để nó trôi đi như vậy? Hãy thử áp dụng một vài mẹo nhỏ nhé. Đầu tiên, hãy lập danh sách công việc. Viết ra những gì cần làm, từ việc lớn đến việc nhỏ. Thứ hai, chia nhỏ công việc thành từng phần, đừng để chúng trở thành núi. Cuối cùng, đừng quên dành thời gian cho bản thân, vì nghỉ ngơi cũng là một phần của việc quản lý thời gian. Ai mà biết được, có thể bạn sẽ trở thành người quản lý thời gian siêu đỉnh trong mắt bạn bè đấy.